Xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, trong thời gian gần đây thì giá kén tằm, tơ tằm lên rất cao và được bà con nông dân chúng ta hết sức quan tâm. Đặc biệt là hiện nay ở các tỉnh Tây Nguyên đã hình thành các trang trại trồng dâu nuôi tằm rất lớn và mang lại hiệu quả kinh tế rất cao. Tuy nhiên thì đối với bà con nông dân chúng ta, không phải ai cũng có đủ khả năng để chúng ta phát triển những mô hình trang trại như vậy. Thì hôm nay em quay thực tế cái mô hình trồng dâu nuôi tằm quy mô gia đình của nhà em để giới thiệu để các bác cùng tham khảo, có vốn đầu tư ít và mang lại thu nhập khá ổn định. Sau đây em xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Radio. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và tung chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Các bác thân mến, thực ra đối với nghề trồng dâu nuôi tằm hiện nay đối với bà con nông dân chúng ta thì không quá xa lạ, bởi vì đây là một cái nghề truyền thống của người Việt Nam ta, chúng ta đã phát triển từ trước đến nay. Tuy nhiên trong khoảng vài năm gần đây, cái giá kén tằm nó lên rất cao, thường thì nó dao động khoảng trên dưới 200.000 một kg kén và mang lại cái lợi nhuận khá cao cho người trồng và nuôi tằm. Bởi vậy nên được bà con nông dân chúng ta quan tâm nhiều hơn. Thì để phát triển được cái mô hình trồng dâu nuôi tằm ở cái quy mô nhỏ, quy mô gia đình, thì như bản thân em đây, hiện nay chúng ta bình quân một tháng em thu nhập từ 20 đến 40 triệu đồng một tháng các bác nhé. Mà đối với người nông dân chúng ta thu nhập từ 20 đến 40 triệu đồng một tháng là cơ bản là khá tốt rồi phải không các bác? Và hôm nay em sẽ giới thiệu với các bác toàn bộ cái mô hình của nhà em, từ vườn trồng dâu, giống dâu cho đến khu vực chuồng nuôi, để các bác cùng tham khảo trong quá trình phát triển kinh tế. Các bác có thể nghiên cứu và vận dụng vào để phát triển cái quy mô phát triển kinh tế của gia đình mình. Thì đối với đất trồng thì không nhiều các bác ạ. Đối với bản thân em hiện nay em đang trồng khoảng 6 sào 6.000 mét vuông đất. Và hiện nay dâu lên khá tốt các bác nhé. Đây chỗ này là em hiện nay đang nuôi và mới cắt buổi sáng nay cho ăn các bác nhé. Hiện nay một số cái lá gốc cũng đã bị úa vàng rồi đây. Thì để trồng được thì các bác cần có quỹ đất từ 3 đến 7 sào đất các bác nhé. Và nếu mà chúng ta có lao động thì chúng ta có thể nuôi nhiều hơn. Và đối với gia đình em thì cũng không có lao động các bác ạ. Em thì đi công tác rồi, chủ yếu một mình bà xã nhà em ở nhà nuôi thôi. Nên là em thường em nuôi từ khoảng 1 hộp đến 1,5 hộp cái con tằm. Lên cái diện tích đất của em chỉ cần từ 4 đến 6 sào là được rồi. Và hiện nay em đã phát triển trồng được 6 sào lên khá đều và đẹp các bác. Và khi có quỹ đất rồi thì chúng ta sẽ lựa chọn cái cây giống các bác nhé. Đây là em trồng toàn bộ bằng cái giống dâu siêu lá F7. Hiện nay giống dâu mang lại cái hiệu quả, cái chất lượng đảm bảo nhất. Trên thực tế thì có rất nhiều loại giống cây dâu các bác nhé, như dâu F1, F5 và một số loại dâu gieo hạt của Trung Quốc nữa. Tuy nhiên thì ở khu vực em hiện nay đang thịnh hành cái giống dâu siêu lá F7 này. Cái dâu siêu lá F7 nó có cái ưu điểm của nó là lá to, dày và nhiều dinh dưỡng các bác nhé. Và khi chúng ta nuôi tằm nó hạn chế được rất nhiều các cái loại bệnh trên tằm. Và cây dâu cũng khá dễ chăm sóc các bạn. Và trong cái thời gian vừa rồi thì bà con nông dân chúng ta cái nhu cầu mua cây giống khá nhiều, nên hiện nay cái giá hom giống cũng dao động từ khoảng 5 đến 7 ngàn một kg các bác nhé. Thường thì một sào này em sẽ trồng khoảng 2,5 tạ cây giống các bác. Như vậy là một sào thì thường chúng ta trồng khoảng đầu tư đối với cây giống khoảng 1 triệu đến 1,5 triệu các bác nhé. Nên là chúng ta trồng với quy mô nhỏ thì chỉ khoảng 7 đến 10 triệu là chúng ta có thể đảm bảo được cái lượng cây giống chúng ta trồng ở trên vườn rồi. Thì vốn đầu tư như ban đầu như vậy nó cũng không cao các bác. Và đối với cây dâu thì chúng ta có thể thu hoạch được thời gian rất dài. Thường thì
cái tuổi thì của cây dâu khoảng 20 năm thì bắt đầu nó sẽ bị cằn cỗi các bạn. Thì lúc này chúng ta mới phải thay giống dâu mới. Và khi em cắt cây dâu thì em cắt từ cái phần lá trở lên các bạn. Còn phần dưới này thì sau khi cắt xong em sẽ đốn. Đối với cái mô hình của em là em cắt cả cây dâu về cho ăn các bác nhé, chứ không hái lá như ở một số địa bàn khác. Đây, và sau khi cắt xong thì em dùng máy phát và em đốn thấp xuống. Thì khi đốn như thế này thì khoảng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng sau là chúng ta được nuôi lại các bạn. Đây cái máy vừa rồi em nay em đang đốn đây các bác nhé. Em đang đốn và em để đây và để đi quay video để giới thiệu với các bác về cái mô hình này. Thì sau khi chúng ta trồng cây dâu giống thì khoảng 4 tháng sau, chúng ta chăm tốt 4 tháng sau là chúng ta bắt đầu được nuôi các bạn. Và khi nuôi thì thường là chúng ta sẽ nuôi được liên tục. Từ tháng rưỡi 2 tháng là cây dâu nó sẽ được cho thu lại. Và đối với cái quỹ đất chúng ta khoảng 4 đến 6 sào đất thì các bác nuôi xoay vòng, chúng ta có thể nuôi được 1 hộp đến 1,5 hộp nuôi liên tục. Thường thì 1 hộp con tằm nó sẽ ăn hết khoảng 1 sào cây dâu các bác nhé. Đối với dâu đẹp. Nên là các bác làm chúng ta có thể căn cứ vào cái diện tích đất để chúng ta xác định được cái kế hoạch chúng ta trồng cây và chúng ta nuôi ngay từ ban đầu. Thì sau này cái hiệu quả sẽ đi rất cao. Và đây là cái vườn dâu nhỏ em đã cắt được khoảng 1 tháng rồi các bác. Và hiện nay cũng đang phát triển khá đẹp. Cái này còn khoảng nửa tháng đến 1 tháng nữa là em bắt đầu được nuôi tour tiếp theo ở cái vườn dâu này các bác nhé. Vừa rồi em dẫn các bác đi tham quan và chia sẻ về cái quỹ đất và cái giống dâu để chúng ta đầu tư ban đầu. Và sau đây em mời các bác cùng em về thăm cái chuồng nuôi của nhà em. Và đây là cái khu vực chuồng em đang nuôi các bác nhé. Đây toàn bộ em làm rất đơn giản các bác. Em dựng bằng trụ bê tông và lợp và sau đó thưng bằng tôn. Nên là cái giá thành đối với cái đang làm chuồng này nó cũng không cao. Và đây bên trong chuồng của em toàn bộ chuồng là em kéo bằng lưới cước các bạn, lưới màn để chúng ta ngăn những cái con côn trùng, con ruồi. Và khi làm chuồng thì các bác lưu ý là cái diện tích chuồng nuôi của chúng ta khoảng 50 m cho 1 hộp các bác nhé. Thường thì em nuôi khoảng 50 m² cho 1 hộp. Và ngoài ra chúng ta cũng phải có diện tích để chúng ta khi tầm chín chúng ta lên né. Và đặc biệt là cái diện tích chúng ta để một số vật chất và cây dâu. Đây toàn bộ cây dâu buổi sáng nay em cắt về để cho tằm ăn các bác nhé. Thì ăn từ giờ đến chiều. Hiện nay đang ăn dỗi là hết khá nhiều dâu các bác. Thì đối với chuồng nuôi thì các bác làm chúng ta lưu ý là cũng là nên làm đơn giản thôi, không nhất thiết phải làm kiên cố. Tuy nhiên là phải đảm bảo được cái độ thông thoáng của chuồng. Đây em làm thưng bằng tôn và bên trên em để các cái cửa sổ khá lớn các bác nhé. Đối với chuồng tằm chúng ta cần thiết phải thông thoáng. Tuy nhiên là cái con tằm khi nuôi nó cũng hạn chế bị gió thổi trực tiếp vào con tằm các bác nhé. Đây như tằm em nuôi ở đây là em hạn chế gió thổi trực tiếp, nên là em sẽ để các cái cửa sổ ở trên cao. Đây một số bác vừa rồi xem và cũng có chụp cái chuồng gửi cho em xem, thì các bác để cửa sổ dưới thấp này nó khá thông thoáng. Tuy nhiên là khi có gió hoặc nắng nó sẽ gió trực tiếp vào cái con tằm là cũng không tốt các bạn. Và đối với các hệ thống cửa sổ chuồng thì các bác nên chúng ta cũng có thể làm bằng bạt hoặc bằng tôn và chúng ta di động để khi thời tiết nắng nóng thì chúng ta có thể kéo lên để cho gió nó vào nó thoáng mát. Và khi trời lạnh hoặc là có gió nhiều thì chúng ta sẽ hạ cái cửa xuống thì đảm bảo con tằm của chúng ta nó sẽ được không bị gió và nắng thổi trực tiếp vào các bác nhé. Đây tằm của em hôm nay ăn dỗi ngày 4 rồi các bác. Ăn dỗi ngày 4 mà tua tằm này của em khá to khỏe. Hiện nay đang rất đẹp các bác nhé. Và nó ăn rất mạnh.
Đây là hiện nay em đang nuôi một hộp các bác nhé. Một hộp thì em nuôi chuồng bên trong, và ra đây em san ra đây bớt 2 luống để cho nó đỡ bị dày. Đây các bác, một hộp em đang nuôi trong này đây. Thì đối với diện tích nuôi thì các bác cứ tính lên một hộp chúng ta khoảng 50 m² là phù hợp các bác nhé. Đây bà xã nhà em đang nhặt tằm các bạn. Chào bà xã nhá. Bà xã chào các bạn đi. Chào mọi người nhá. Đang dọn đường để cho tằm ăn đây. Đây bà xã nhà em là rất bận rộn với lại chuồng tằm các bác nhé. Là hàng ngày ở nhà cắt dâu cho ăn. Và hiện nay tằm nhà em ăn ngày 4 rồi, ăn ngày nay ngày mai nữa. Và ngày mốt nó sẽ chín các bác. Và đây những cái luống tằm là khá dày dặn các bác. Và tằm nhà em nuôi chẹt các bạn. Ở các cái đường đi này em có giải gạch, giải các cái viên gạch này các bác, để chúng ta bước đi để giải lá cho ăn. Nên mỗi lần cho ăn là phải mất một khoảng thời gian để đi dọn các bác nhé. Đây bà xã nhà em đang dọn cái lối đi để chúng ta ôm cây dâu vào giải cho nó ăn. Và chuồng trong này là em tận dụng bằng cái chuồng trước em nuôi gà các bác nhé. Hiện nay em cũng quây lưới và làm một số cái cửa sổ khá thông thoáng. Và em nuôi là nuôi chẹt. Em nuôi chẹt và giải bạt các bạn. Thì đối với những cái chuồng tằm như thế này thì cái vốn đầu tư cũng không cao các bác nhé. Hiện nay vừa rồi em làm thì chuồng khoảng 50 m². Thì chúng ta làm hết khoảng có 30 triệu thôi các bác. Như làm tạm như của em làm bằng tôn thì khá rẻ các bác nhé. Nên là khi chúng ta xây dựng chuồng thì thường thì một cái chuồng chúng ta chỉ đầu tư hết khoảng 30 triệu đó các bác nhé. Thì tuy nhiên đối với bà con nông dân chúng ta, thường thì chúng ta quá trình làm kinh tế chúng ta cũng đã có một số cái chuồng chăn nuôi thì các bác có thể tận dụng được. Và như vậy thì để đảm bảo chúng ta có thể phát triển nuôi từ 1,5 hộp đến 2 hộp tằm thì chúng ta nên xây dựng khoảng từ 80 đến 100 m² chuồng các bác nhé. Thì sau khi các bác phát triển được cái vườn dâu đẹp và chúng ta đã xây dựng được cái chuồng nuôi thì chúng ta cần phải sắm một số cái vật chất nữa. Đây là cái bàn dập kén các bác nhé. Một số cái bàn dập kén này hiện nay thị trường bán khoảng hơn 1 triệu các bạn. Đây là cái bàn dập 1/4. Và hiện nay trên thị trường có rất nhiều các loại bàn dập. Để bàn dập 1/2, bàn dập nằm vân vân. Thì cái này tùy vào cái mức độ các bác có thể tìm hiểu. Và đầu tư một số né. Đây là toàn bộ né gỗ, né đôi các bác nhé. Hiện nay ở địa bàn em chủ yếu dùng cái né này. Cái né này là chúng ta sau khi tằm chín chúng ta sẽ đặt lên để cho tằm nó vào làm kén trong này. Và chúng ta khi tằm làm kén xong thì chúng ta sẽ ra kén để chúng ta mang đi xuất. Thì đối với cái né này, né gỗ này, né đôi này thì hiện nay trên thị trường người ta đang chỗ khu vực em bán khoảng dao động từ 180 đến 195 ngàn một cái các bác. Và một hộp tằm, chúng ta nuôi một hộp tằm thì thường chúng ta cần sử dụng khoảng 30 né. Như vậy là nếu các bác nuôi 1,5 hộp đến 2 hộp thì chúng ta phải sắm khoảng 40 đến 50 né thì sẽ đảm bảo trong quá trình sử dụng các bác nhé. Ngoài ra một số cái vật chất khác như là lưới. Đây em có một số cái tấm lưới để khi bắt tằm chín và thay phân thì em sẽ sử dụng đến các bạn. Thì những cái sử dụng các cái lưới này khi bắt tằm chín thay phân cho tằm thì em cũng đã chia sẻ các video trước rồi. Các bác có thể mở xuống những video ở bên dưới của em để các bác tham khảo. Và như vậy là với cái mô hình trồng dâu nuôi tằm, cái quy mô gia đình như nhà của nhà em đây, đối với quỹ đất thì chúng ta tự có hoặc là chúng ta có thể thuê. Nếu các bác có điều kiện mà chưa có đất thì chúng ta có thể mua đất. Và ngoài cái đất ra thì cái tổng vốn đầu tư từ cây giống đến nhà nuôi và một số các cái vật chất khác thì nó dao động từ khoảng 60 đến 70 triệu đồng là chúng ta có thể làm được rồi các bác nhé.
Như vậy đối với người nông dân chúng ta đầu tư khoảng từ 60 đến 70 triệu đồng và mỗi tháng chúng ta sẽ thu nhập lại từ khoảng 20 đến 40 triệu đồng, là lợi nhuận khá cao phải không các bác? Như vậy là hôm nay em cũng quay để chia sẻ với các bác cái mô hình trồng dâu nuôi tằm, cái quy mô nhỏ, quy mô gia đình của nhà em để các bác tham khảo. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em xin cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin mến chào, tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.